Vô và xin chào mọi người đã đến với tập tiếp theo của The Witcher 3 quay Hình nha. Giờ chúng ta sẽ đi tìm con gái của nam tước Tamara. Có vẻ theo mình biết thì con gái của ông nam tước này rất là cứng đầu nha. Để xem mình có thuyết phục con gái của ổng về được không, tại vì mình đã cũng từng chơi qua rồi cho nên là mình hiểu rất rõ. Ôi nhưng mà cũng má xa thế. Có cái chỗ nào gần để tôi dịch chuyển không đây? Ok, chắc khúc này đương nhiên là mình sẽ phải skip qua rồi. Và bây giờ thì mình cũng đã đến được rồi đây anh em. Chà. Nhưng mà không biết cách nào mà để đi vào cái tường thành được đây. Hơi hoang mang quá, đi lay quay nãy giờ. Chắc là nói chuyện với binh lính này. Biết ngay mà. Ô xem hết. Không, bọn tôi không chơi dân chúng vào trong thành, đó là lệnh nên cấm tuyệt đối. Trừ phi người đó có giấy tờ, đương nhiên tôi có rồi chứ. Nhưng mà ai ra lệnh đóng cửa thành phố? Chắc là đức vua. Biết ngay mà. Apart from which, when folk can go hither and thither, always a chance some spy will slink through. This way, spies got it harder. Ra là chỗ này được bảo vệ nghiêm ngặt thế nhỉ? No pass, no passage. Không giấy thông hành. Có giấy đây. This way you mean? Let me look at that. Xem ra ông nam tước cũng hiểu rõ địa hình ở đây ấy nhỉ. Ủy ban nội hành lại quên đóng dấu. Thôi được rồi, mình cũng có thể được đi qua. Ok. Mẹ, cái này mà nó ghim ở ngoài mà nó ghim vô người chắc là chết luôn á. Đi ngựa vào đây được không nhỉ? Còn có cả cái đầu của con Botlin trên. Có cái đầu của con quay Hình ở trên lưng ngựa mình luôn này. Ok, có móc dịch chuyển mới à. Điều tra tất cả đầu mối còn lại ở Phaland và tìm vợ của nam tước. Thì cái này thì mình sẽ để sau đi, nhưng mà trước tiên thì mình sẽ tìm con gái của ông nam tước trước cái đã. Chạy nhanh không được nữa. Cái bản cáo thị này có gì không? Quay giặt ở xem phớt. Ok, nói chung cứ lấy hết đi. Sao khúc này xuống ngựa rồi? You there? Please wait. You're Geralt of Rivia, are you not? Thằng này biết luôn à. Depends who's asking. Revenue and customs for Cục thuế và cục hải quan dùng Temeria bị chiếm đóng chi nhánh Dorian. Người đại diện pháp phòng kê khai thuế Guatemala cái gì đó. Rất hân hạnh có vấn đề nha. Anh kiếm được rất nhiều tiền một cách nhanh chóng, nhanh đến mức đấy lên nghi ngờ. Hết chuyện để nói hả? Mà sao lúc này, mà sao thời đại này vẫn thế mà vẫn có người kiểm soát cái vấn đề tài chính của cá nhân không nhỉ? Kiểu như ông này là một quan chức, cũng gọi là nói chung là quan chức chính phủ đi. Sole proprietorship, service sector. Type of services rendered, rat pest monster removal. Moving on. Have you at any time engaged in the wholesale trade of raw? Anh bán da hô trong khu vực Wild Chat chưa? Wild Chat hả? Wild Chat chưa? Đương nhiên là chưa rồi. Right. Next.
Trong năm tài chính hiện tại, anh có tham gia vào việc thu nhập, đồng nhập hai mảnh nhỏ với ý định bán ngọc trai. Even if I have, what's wrong with that? Article 86, Section 3 of the tax code. Whosoever purchases goods at an unseemly Theo low điều price to 86 take khoảng advantage 3 of Bộ the luật seller's thuế, ignorance bất cứ shall be ai mua subject hàng to a hóa fine equaling 200% giá of the earnings đặc from any biệt such a transaction. thấp để sử dụng sự hiểu biết của người dân. And now, please answer. Anh đã bao giờ buôn bán ngọc trai theo cách như vậy chưa? Chưa. No, never done anything of the sort. Witcher's honor. Now, for the final question, have you ever Anh có bao giờ lấy đồ unlawfully của acquired người another khác, man's movable goods? bằng của người khác một cách hợp pháp chưa? Meaning? Sao hôm nay địt mẹ Meaning, have you ever bực waltzed bội into nha. someone's home and taken something without their permission? Chưa đâu. Hiện tại hay mình nghĩ là chưa. Nhưng mà trong tương lai gần thì chưa chắc. Thôi thì cứ trả lời theo phế The một đi. Witcher's code forbids it. I'm pleased to hear you abide by your guild's bylaws. Now, if you could wait for one moment. So sánh cột Compare B column B với to bảng table 7. Apply với bảng the 6 rate hả? for Áp dụng confirmed tỷ lệ childless bachelors, cho người không có a con. tax credit of 7.3% for practitioners of hazardous professions. It adds up to the crown. I say, good sir, you are exceptionally upstanding. It'd be rude to disagree. In these times, such civic virtue is a rarity. It must be commended, rewarded. Here, What's this? a diploma. I bestow Tôi on tặng anh you danh hiệu the người nộp title thuế of taxpayer nộp in thuế good trung thực. standing. Tôi nghĩ anh nên đóng khung treo nó một chỗ trang Hang trọng. it in a place of honor. Con mẹ Congratulations. lắm chuyện thế nha. Vinh dự quá nhỉ. Apples to Xander. Paper, please, and a bottle of ink. Thế là lên cấp 5 à. Requisition value to support the war effort. Sao mức FPS của mình nó bị rớp kiểu gì? Looking to make some coin too. Ôi nhưng mà con gái của ông Nam Tước ở đâu nhỉ? Amara ở đâu đây? À, khu vực này à. I'm looking for Tamara, the Bloody Baron's daughter. Your brother said I'd find her here. Wojtek send you, sir. How else would I know she was here? Wait a moment. I'll fetch her straight away. Đợi một chút, tôi sẽ gọi cô ấy ngay. Nhưng mà bằng cách nào đó mà Zero lại biết rõ địa điểm ở đây hết nhỉ? Mặc dù chỉ biết là ở Oxenford thôi chứ. Còn chỗ nào ở Oxenford thì không biết. Ông đang tìm cô gì ông lại? Cha coi phái ông tới hả? To see if you're still alive and well. I'm Geralt of Rivia. Tôi là I'm quite Zero alive and Rivia. extraordinarily well, Geralt of Rivia. Better than I've ever been in this rotten life of mine, and now that you've seen me, I bid you farewell. Wait. We've nothing more to talk about. Chúng ta chẳng còn chuyện gì để nói nữa. Cha cô lo lắng cho cô ấy. Angry at your father, but he's worried about you. I have a right. Tôi có quyền sao? Phật cảm ơn. Thật tốt khi một tên đam mê cháy mướn của ông ta cho phép. Còn cha tôi chỉ lo nốc rượu. Nốc rượu gì tiếp theo hả? He's no saint, that's clear. But he's got the whole province on its feet looking for you. Finding you and your mother, seems to me there's nothing more important to him now. I know evil men. He's not one of them. Shame he never showed such concern before, especially for my mother. He made a mistake and knows that. I'm not defending him, just saying that maybe he's come to realize what he's done and what you mean to him. Oh, wonderful. I'll bear that in mind. Did you really come all the way here just to tell me that? Ông chỉ thật sự lăn lội đến đây chỉ nói chuyện à? Để tôi Before I nghe agreed chuyện của to cô look xem for nào. you, your father told me his version of events. Tell me yours. Mine? It's dull as life amidst the swamps. My earliest memories are of a drunken father lying under the stairs, caked in mud and clutching a bottle. Next dozen years, pretty much the same. Father would drink, disappear for days, then come home in a rage and send furniture flying.
Thank the gods for war. I was glad every time they sent him off. And the quarrels. I remember him Tôi còn screaming nhớ at ông Mum, ấy hét the vào mặt thugs mẹ as những he tiếng beat her, then thầm her thập mỗi lần sobbing. ông đấm bà rồi mẹ I'd khóc. hide under my bed and long for silence. That's the long and short of it. Multiply by 19 and there you have my life. Finally we'd had enough. Quá khứ của một người cha tàu nè. He crossed the line and we fled. Nói chung thì làm quá mức giới hạn thì ai mà chịu nổi. Ông Nam Tước này tính ra cũng quá đáng nha. Sao mẹ cô bị sảy thai? Chắc là ông Nam Tước này tác động vật lý dẫn đến sảy thai đây. Đấy biết ngay mà, ông ấy đẩy mẹ tôi bại nhà. Chuyện bắt đầu thế đấy. Sorry. Must have been hard for you both. Mum was in shock. She was raving that it was better this way, that she never wanted the child. Must have had a fever. She was losing blood the whole time. She didn't want the child? Said she'd sooner cut open her guts than bear another child from his seed. Chuyện gì xảy ra với mẹ cô? Claims your mother had strange marks on her hands and that a monster dragged her into the woods. That true? We were riding towards the river. Suddenly, Mum cried out, bent over, almost fell off her horse. I rode up to her and saw something strange. Her hands were on fire. And then that creature leapt from the woods. I don't know what it was, but it roared so fierce my nose bled. I saw it topple trees. I've never been so Hay nó hết scared in tung my cây cối life. trên đường đi cả đời. Rồi nó chào lấy mẹ tôi biến mất trong rừng. I wanted to turn back, go after them, but the horses panicked. Now I don't even know if she's alive. Giờ cô sẽ làm gì? What will you do now? Find my mum. You realize that might not be that easy. Cô biết rằng điều đó không dễ dàng. Giờ cô đã có vài người bạn mới nhưng những người bạn đầy quyền lực họ sẽ giúp tôi à. Thấy còn cha cô. What about your father? Who? Oh, him. Tôi không quan tâm, sẽ không phải với ông ấy đâu. I won't go back to him. That bit of my life. Mà tính ra con gái ông Nam Tước cũng cứng đầu nha. Không chịu về là không chịu về luôn. Who are these friends, if it's not a secret? No secret. Heard of the Church of the Eternal Fire? Ông đã bao giờ nghe đến giáo hội ngọn lửa vĩnh hằng chưa? Một giáo sĩ đã giúp tôi liên lạc với những hội sao phù thủy. Redinia. Hence the candlesticks in your room. So you believe in the eternal fire? Once the heat of the fire has set your heart aflame, it gives you strength and leads you down the path of truth for the rest of your life. I hope it'll bless you with its warmth one day. Thanks. Thing is, fire's tricky. It's easy to get burned. Well, well. A Witcher. Một Witcher. Never thought the Baron would stoop Chưa to từng nghĩ hire Nam a Tước sẽ monster. hạ mình đến mức đi hay một hội săn quái vật. Dù tôi nghe nói các ông rất giỏi lần theo dấu vết. Anh là ai? Glad you know who I am. Haven't introduced yourself though. Graden, witch hunter in the Graden, service of His hội Royal săn phù Majesty thủy. Radovid of Redania. Phụng sự với quyền của quốc dương cao quý Radovid. If the bloody Baron sent you to fetch his daughter, you'd best face it. You will fail in your task. I appreciate your concern, but I don't need it. As for Tamara, she can make her own decisions. Noble of you. A killer for hire abandoning his bounty for the good of another. The hunters and the Church of the Eternal Fire thank you. So the Baron hired a Witcher to find his daughter. Interesting. Desperate fathers have been known to do a lot to find their daughters. Unexpected from a Witcher. I thought your mutations cleansed you of humanity. Stripped you of emotions. You don't need mutations to strip men of their humanity. I've seen plenty of examples. Anh định đưa cô ấy đi đâu? Where are you gonna take her? Tamara must rest. She's had a harrowing experience. Tamara cần phải nghỉ ngơi, cô ấy đã trải qua nhiều đau đớn. Khi được hơi ấm ngọn lửa vĩnh hằng hồi phục lại sức khỏe. Before you go, your mother asked me to give you this. Cha cô có nhờ tôi đưa cho thứ này. Father told you to give me Clara. Funny how he thought to buy me Clara back là with a ai memory. là? Tell him one gesture could never make up for a ruined childhood. So long, Witcher. In spite of all, I'm grateful you gave me a choice. Didn't force me to go back to the tyrant. Hope you know what you're getting yourself into.
So long, and good luck. Bây giờ nói chuyện với Nam Tước về Tamara hả? Hay là điều nhưng mà trước tiên thì khoan hẳn nói chuyện với ông Nam Tước đi. Bây giờ mình sẽ làm nốt chuỗi nhiệm vụ điều tra các đầu mối nè. Bây giờ thật sẽ đi tìm vợ của ông Nam Tước đi. Điều tra các đầu mối còn lại ở Phelan. Khu vực Phelan là ở đâu nhỉ? Quán trọ ngõ ngã ba đường. Robert. Phelan thành khu vực Phelan là ở đâu nhỉ? Thôi quay về nói chuyện với ông Nam Tước đi. Cái tìm vợ của ổng thì nói chuyện với ông Nam Tước về đứa con gái của ổng đi. Cứ như là tôi đã tìm được con của ông ấy. Ồ, nay trời mưa. Chưa thấy sấm chớp thế này. Ok, đi vào đây. Sao chỗ này có nhìn có vẻ hoang vắng nhỉ? Hiu quạnh thế. Kiểu như NPC nhìn dân đây không được nhìn đông đảo cho lắm nhỉ. Khu vực này có vẻ u buồn thế. Khúc này chắc phải là đi vẫn đi ngựa vào được rồi. Ok, mình được đi ngựa vào thành luôn này. Hay chưa? What? Mở cửa. Đoạn này không chạy nhanh được rồi. À được rồi. I'm listening. Ta nghe What do đây. you come to me with? Anh đến chỗ ta có việc gì? Gave Tamara your gift. How'd she react? Nó phản ứng thế nào? Probably not like Có you'd vẻ wanted. không She threw giống the với doll gì away. ông mong muốn. Threw it away. Oh, gods, I hoped, despite all. Ông này có vẻ buồn rồi, thất vọng rồi. Well, what of Anna? Still Còn don't know Anna anything sao? Vẫn chưa specific, biết được gì but cụ I'm on thể. her trail. Nhưng tôi vẫn theo dấu vết của bạn. Stand there like a knob. Find her. Má biết ngay mà. So long. Bây giờ phải tìm các đầu mối còn lại ở Phelan nè. Mới truy ra được vợ của ông Nam Tước ở đâu. You white one look like you could Đoạn này bắt đầu hơi bị khó khăn rồi đấy. use some help. Vậy là phải qua phần nhiệm vụ rồi. Toàn bộ nhiệm vụ ở Phelan nè. Nhà nhiệm vụ phụ nè. Mấy cái này là hợp đồng Witcher. Nói chuyện với thợ săn tên Nilen. Hắn được lá bài quý của Nam Tước hả? Đi đến vạch xuất phát. Tới thăm nhà tiên tri. Trước tiên là mình sẽ làm nhiệm vụ này trước đi. Cứ tại làm những cái side quest phụ thì kiểu gì nó cũng có cũng truy ra được vợ của ông Nam Tước thôi. Hair white as curd. Ôi trời, trời mưa mà những giọt nước mà nó bắn lên màn hình của mình. Chân thật thế không biết. Do cái game này á, là mình đã tải cái mod ray tracing về anh em. Thì khi mà mình vào game mình bật cái ray tracing trong game nữa, kiểu như mẹ nhìn nó game nó xấu, nhìn nó ghê gớm kiểu gì, nhìn nó kinh dị kiểu gì. Do tắt hẳn ray tracing trong game và cài cái mod thì nhìn nó đẹp hơn hẳn. Ở đây sao có cái nhiệm vụ phụ ở đây nè.
Làm thử cái nhiệm vụ phụ này xem nào. Help an Gì old vậy? feeble woman. What's wrong? T'other night blasphemers pox take and profane the shrine to Verna the Merciful. Shrine's gotta be repaired, else Verna will take umbrage. Our cows will croak, and kitties will be covered in warts, and our dogs will get the mange. Gì kinh thế? Được rồi, để tôi giúp bà. Warts and mange? Sounds dangerous. Nghe nguy hiểm Fine, nhỉ? I'll help Được you. rồi, để tôi giúp bà. Cái này làm sao? Kéo đặt nó lên thôi. Done. The good gods have sent ye Ủa vậy thôi hả? someone to repair their shrines from this day on. Ủa bà này Already got a là trade. sao? I'm a witcher. Restoring traditional roadside structures in wood. Just Chỉ not là my dựng lên cái bức specialty. tượng này lên thôi hả? What an evil! That's a witcher's calling. Oh my god, And bà này vandals bà are dựng worse không được than à? beasts. Rồi. Sẽ sơ chữa những điện thoại khác nếu gặp. Fine. Ok. I see any damaged shrines, I'll take care of them. Won't go out of my way though. Nothing's out of the way in these parts, and the gods will guide ye. This Oh my god. Có nhiêu đây thôi à? Mình cứ tưởng là cái gì nó rắc rối lắm nha. Phải cái nhiệm vụ. Cái ông thợ săn Nilen ở đây hả? boy, white knob. Ở đây à? Looking for a hunter named Neelan. Found him. Thấy hắn rồi. Anh cần gì? Vợ anh đang mất tích hả? Hear about your notice. I'm a witcher. When do you last see your wife? 5 days passed, before dawn. À hiểu On rồi my way nè. out to hunt, she were asleep. Khi mà mình đến một cái vùng đất nào đó mình nhặt những tờ cáo thị thì nó sẽ có những cái xe quét phụ cho mình. Có để điều gì lạ không? Notice anything strange? Maybe her behavior? No, she were her happy, smiling self. Nothing different than late. She's not run off, if that's what you're asking. À, đã tìm kiếm cô ấy chưa? Maybe she went to the neighboring village. Forgot to tell you. No, my sister were never gone this long before. Tried looking for her? Asked round the village, none saw her go. She must have left when they were still sleeping. Told her time and again not to wander off on her own. She never listened. I mustered some men folk to scour the woods. Nothing. Rồi tôi sẽ tìm cô ấy. I'll look in the woods. You might have missed something. Ask around too. She have any friends? Hannah keeps to herself mostly. Watches the blacksmith's young'uns at times. And in the village, Glenna, the butcher's wife, she likes her best. Thanks. I'll try to find her. Cảm ơn, tôi but sẽ thử no tìm cô ấy. promises. Nhưng không hứa hẹn gì đâu. Hỏi những người hàng xóm về Hannah hả? Đây rồi, những người hàng xóm đây. Greetings. Tập này thì cũng chiêu ơi. Trong lúc trong lúc tìm vợ ông năm trước thì cứ làm những cái xe quét phụ kiểu gì nó cũng ra thôi. You the butcher's wife? Butcher? Please. Might have called him a butcher when we lived in the shade of Novigrad's walls. Now he deals in carrion. Giờ mới làm việc với xác thối động vật chết xương của chúng, còn nấu súp được. So, buying something? Anh mua gì không? Muốn hỏi về Hannah. Wanted to talk to you about Hannah. Hear you were friendly. She come by at times? We talk? She seems strange lately. Any idea where she might have gone? Strange. No? A cheerful soul always. If I'm to judge, it's the wolves got her. Been howling the nights through lately. Even the Baron's men are feared to come by. Hannah must have gone to the wood to gather mushrooms, maybe. Strayed too deep and the howlers got her. Rồi, tạm biệt. Thanks. Farewell. Ồ, hỏi đứa trẻ nè. Wow, my dad used to make swords like yours. Can I touch it? It's sharp. Better not. Need to talk to your father. I forged swords once. Now it's sides and O's.
For good arms, you'll need to go to Novigrad. Còn hỏi về Hannah. I wanted to ask you about Hannah. Heard she looked after your children. Aunt Hannah? Do you know where she is? Chú có biết cô ấy đâu that's không? why I'm Không. here. Đó là She made lý me do tell you chú ở where đây. she was going or anything else? She said turnips are healthy and we ought to eat them. I saw her go to the forest with another lady. It was dawn almost. I'd gone out so I wouldn't wet the pallet. The forest? She's done for. Vào rừng hay là cô ấy tiêu rồi? Tại sao? Huge pack roams the area. None from the village dares go in the forest. Neelan's only one not afeared, but then he's a hunter. À, ai đi cùng Hannah? Did you get a good look at the other woman? Know who it was? No. Có biết là ai She không? walked Không. in front of Aunt Hannah. Cô ấy đi trước Couldn't Hannah. see. Chắc không nhìn được mặt. Cái hay tạm biệt. Thanks. Farewell. Thành, farewell. Hey, see me muscles? Tìm những dấu hiệu Hannah trong rừng bằng giác quan với chờ đi một đoạn xa nữa. Mẹ mưa gì cá đi xuyên đêm luôn à. Mưa xuyên đêm luôn. Mẹ cái đây cái nghĩa địa nè. Mồ mã không này, nhìn kinh thế. Đi vào đây. Có bầy sói đằng kia, không biết là... Đâu rồi? Bầy sói thì đó đã ở đây. Anh Witcher. What are you doing here? Cô làm gì ở Shouldn't be đây? in the forest alone. Không nên vào I rừng một came mình. to tell you. You needn't look for Hannah. She'd have returned Nếu long còn sống, past where she nó đã về arrived. nhà từ lâu rồi. I'll pay you twice Neelan's pledge. Just tell the man his Hannah's Chỉ cần dead. anh nói Hannah Don't của anh đã want to chết know what rồi. happened to her? Có I've chuyện no gì đây? illusions, Witcher. In Velen, you're gone as long as she's been. You don't come back. Mất ít lâu như nó thì chẳng bao giờ quay Hannah's lại nữa. dead for certain. Hannah chắc chắn đã chết rồi. Neelan ought to accept his loss. Move on with his life. Không quan tâm có em gái mình sao? Strange. People usually prefer to know the fate of their loved ones, whatever the cost. What good will it do? Có lẽ là có cái âm mưu gì ở đây đây. And Neelan's all I got left. I can't lose him too. And, well, he'll not rest till he avenges his Hannah, even if it eats up his life. The man deserves better. Không được. Not in the habit of leaving jobs undone. Con phải tìm được cô ấy. Speak true about you Witchers. You're heartless beasts. Định mua chuột thôi hả? Phải có dấu vết gì ở đây chứ. Trên những cái nhành cây ngọn cỏ ở trên thì sao? Có không đây? Sao đéo thấy gì hết nhỉ? Ê, có một cái dấu vết Must be a rotting corpse, torn to bị pieces. xé ra từng mảnh, đúng theo nghĩa đen luôn. Vậy là bị con sói nè. Con sói. Ủa, không phải con chó. Man did this. Không phải con người làm việc này. Kiểm tra cái xác. Cuts made with long claws. Flesh Da won't thịt xé clear phanh. off. Má nhìn kinh thế. This is getting interesting. Chuyện này ngày càng thú vị đây. Cái dấu gì Claw vậy? marks. Da Deep. mong vô. Kha sâu. Werewolf. No doubt about it. Gotta be careful. Blood and paw Máu và dấu marks. chân không biết dẫn Wonder đến where đâu. they lead. Đây này. Shit. Climbed the tree. I can't get up there.
Maybe find something else on the ground. Trèo lên được không? Trèo lên bằng cây kiểu gì? Kìa. Come on, man. Shit, climbed the tree. I can't Mình get không up hay there. trèo lên đây được. Maybe find something else on the ground. Có lẽ tìm manh mối nào đó dưới mặt đất. À đây rồi. Tuft of fur. Một lúm nhông. Một Whatever nhúm lost it lông. hasn't bathed in a Cái while. nào nó rơi ở đây? Ai làm rơi nó ở đây à? Nhúm lông. Ok, cứ đi theo cái nhúm lông này thử xem. Đây rồi, đây rồi, đây rồi. Đi theo đường này. Đi theo đường này. Man's clothes. Shredded but no sign of blood. Who rips their own Dạ là clothes trong căn off, nhà kia. leaves them in the woods? Có thể là trong căn nhà kia chứ. Ủa cái gì vậy? Looks like a hunter's quarters. À biết ngay mà, đi vô cái căn nhà này đây. Trong đây có cái gì? Da dê, da hưu, da lợn, da gì đây? Lấy hết. Ủa cái gì vậy? Notes. Ghi chú bí ẩn. Tôi không thể thay đổi điều đó. Dệt áo từ màu tây và thuốc chế, từ mắt trinh nữ. Từ nước mắt trinh nữ có tác dụng trong truyền thuyết của mấy bài vợ hay chuyện. Ai đâu mà đọc cho hết. Chết tiệt. Vậy là có đường đi xuống cái căn hầm này đây. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Đoạn này đi xuống căn hầm dưới đây. Chém. Đi mẹ có thui này. Lấy cây đuốc ra xem. Mẹ tối kinh luôn á. Trời cái gì vậy? Ủa xác động vật đâu nằm lê lết đây. Kinh thế. Còn ở đâu nữa? Đợi cho đến đêm mà. À, có một con quái vật. Đợi cho đến đêm này. Sao đoạn này bị lắc đó nha. Không, đừng hại anh ấy. Lại cái bà này. Chuyện gì đấy? Think we need to talk. It's Neelan! Đó là Neelan. Lycanthropy can afflict anyone, but it is a curse, so sorry, but I have to. You don't understand! I love him! He was near to being mine till you came along. Go away! Leave us be! Cô đang nói cái gì vậy? Not till I find out what's going on here. I love him.
Always have. Even after I'd learned his secret. You knew? Did you know I shut myself in here to wait out me change? I knew, and I didn't mind. But you chose Hannah. I wanted her to see you. I wanted her to fear you. She'd not have stayed. And we could be together. You brought her here. That night. 'Twas the reason I had the taste of blood in me mouth come morn. I did it for us. She was to see you turn, not more. I didn't want her dead. Vậy cái ông thợ săn Nilen này là người sói à? I don't. Chỉ cần đứng trước mặt trăng là biến thành người sói ngay. Willingly. First time for that, in fact. You won't kill anyone Anh ever không được again. giết ai nữa. No! Don't hurt him! Get out of here before I change my mind. Ra khỏi đây đi, trước khi tôi đổi ý. Chém với nó một phát nữa. Sorry it had to end this way. Rất tiếc khi phải kết thúc như thế này đây. Ồ, có cái này cái gì? Monster Lao. Xúc tác đột biến này. Xúc tác. Có cái xúc tác nào chưa? Sao không mở khóa được nha? Ồ, sẽ mở ở cấp 16 hả? Ok, được rồi. Tự mình đi tìm nữ phù thủy hoặc hỏi nhân làng Miscop về cô ta. À, thế là có nhiệm vụ rồi. Nữ phù thủy này tên là Keria anh em à. Thì mình sẽ đi tìm, lên đường tìm Keria. Trước tiên thì tôi phải tìm được ra cái đó. Mẹ, trong đây sao mà đường ra chỗ nào đéo biết luôn. Đâu rồi? Đây à. Thôi dịch chuyển đến một đoạn đi.